Xuân này hơn hẳn mấy xuân qua, phúc lộc đưa nhau đến từng nhà, vài lời cung chúc tân niên mới, vạn sự an khang, vạn sự lành, năm mới chúc nhau sức khỏe nhiều, bạc tiền dùng dình thoải mái tiêu, gia đình hạnh phúc, bè bạn quý, thanh thản vui chơi mỗi buổi chiều. Đầu xuân năm mới chúc bình an, chúc luôn tươi trẻ, chúc an khang, chúc sang năm mới nhiều tài lộc, công thành danh toại, chúc vinh quang. Đoàn phim Cô Dâu Đại Chiến phần 2 kính chúc quý khán giả một năm mới không có đại chiến, chỉ có đại hỷ.